cắt một đường mà gỗ thẳng như kẻ chi? Bí quyết nằm ở đâu? Đó chính là máy cưa Repsol cạnh thẳng FM18i đến từ Simat. Dòng máy được thiết kế để trông cạnh nhanh, chính xác và vận hành ổn định, lựa chọn tối ưu cho mọi sử dụng hiện đại. SM18i là lựa chọn hàng đầu khi cần lấy cạnh chuẩn cho gỗ ghép, tạo bề mặt phẳng miệng, sẵn sàng cho công đoạn ép, ghép. Nhờ hệ thống đèn định vị laser, người vận hành dễ dàng xác định chính xác vị trí đường cưa, đảm bảo độ thẳng và độ đều hoàn hảo cho từng tấm gỗ. Khung máy vững chắc, trọng tâm ổn định, giảm rung và tiếng ồn tối đa trong quá trình hoạt động. Động cơ công suất cao cho phép cắt mượt, đường cưa sắc gọn dù với gỗ dày hay gỗ cứng. Hệ thống cấp dầu bôi trơn tự động giúp toàn bộ chuyển động lên trơn tru, nâng cao độ bền và tuổi thọ thiết bị. Trong video, bạn sẽ thấy từng thanh gỗ được đưa vào, đường cưa đi qua dứt khoát, mặt gỗ phẳng miệng, cạnh thẳng tắp như đo bằng laser. Đó chính là lý do vì sao SM18i luôn được tin dùng trong các xưởng mộc chuyên nghiệp, nơi chất lượng và độ chính xác luôn là yếu tố được đặt lên hàng đầu. SM18i, máy cưa Repsol cạnh thẳng giúp chuẩn hóa từng đường cắt, tăng tốc sản xuất và nâng tầm chất lượng gia công gỗ. Theo dõi ngay Simat để xem thêm các video vận hành thực tế và khám phá những công nghệ chế biến gỗ tiên tiến nhất cho xưởng của bạn.